Nhu cầu tạo ra thị trường thị trường tạo ra nhu cầu, làm sao để thu về lợi nhuận và doanh thu cho một dòng sản phẩm hàng triệu đô la Mỹ. Mục tiêu của nhà sản xuất luôn hướng đến khai thác dòng tiền từ sản phẩm mà anh ấy tạo ra trong chu kỳ sống của sản phẩm một cách đều đặn đi lên và bền vững, nghĩa là tăng trưởng ổn định và bền vững, mức độ lý tưởng của bất kỳ CEO nào trong doanh nghiệp mong muốn. Trước tiên, bạn phải bắt đầu từ sự trải nghiệm sản phẩm của khách hàng, customer, sau đó mới làm việc với phòng công nghệ, họp bàn những giải pháp để thỏa mãn những nhu cầu đã được phân tích, báo cáo, khảo sát kỹ càng. Anh không thể tạo ra thứ gì đó từ phòng công nghệ mà không thỏa mãn nhu cầu người dùng. Trên cơ sở đó, chúng ta đưa ra chiến lược và tầm nhìn cho một dòng sản phẩm của doanh nghiệp. Nó xuất phát từ câu hỏi, cái gì sẽ đem lại lợi ích khổng lồ cho khách hàng? Và khách hàng là ai? Họ ở đâu? Thị trường nào? Phân phối như thế nào? Hàng loạt những câu hỏi được đưa ra để tìm ra câu trả lời. Không nên ngồi bàn việc với các kỹ sư hay tìm hiểu các kỹ thuật tạo ra một giải pháp phần mềm khủng và quá vi mô. Vấn đề làm sao để tạo ra trend, xu hướng, niche, nhu cầu và phương hướng tiếp cận thị trường, Market Approaching Methods. Đó là con đường đúng đắn nhất để đi. Apple là công ty đầu tiên sản xuất ra máy in laser nhỏ gọn nhất thế giới, với những tính năng ưu việt nổi trội bậc nhất, tích hợp tiện ích thông minh nhất. Vấn đề là sau khi in ra bản giấy in đầu tiên với độ nét tuyệt vời nhất thế giới, thì họ, Apple, Steve Jobs đã khẳng định ngay là họ có thể bán được sản phẩm trên toàn thế giới. Sự khẳng định chắc chắn này đến từ nhiều năm nghiên cứu nhu cầu và tiện ích cho những nhu cầu đó. Ông chắc hắn bán được vì hơn ai hết, ông chính là một khách hàng cực kỳ khó tính. Và ông đã hài lòng với kết quả đó. Đây chính là chiến lược sản phẩm làm thỏa mãn nhu cầu khách hàng. Đây là tư duy mà chúng ta cần học hỏi và đạt được sự thấm nhuần từ bên trong bản chất của nó. Chúng ta không thể tránh khỏi những sai lầm phải trả giá đắt trong quá trình sản xuất. Điều quan trọng là chúng ta biết hỗ trợ lẫn nhau qua giai đoạn khó khăn. Cái cách mà Bill Gates từng cứu Apple của Steve Jobs trước bờ vực thẳm của phá sản trong cuộc đua công nghệ trí tuệ đỉnh cao của nhân loại. Điều đó giúp cả hai nền tảng khoa học hàng đầu thế giới cùng nắm tay nhau thống trị đế chế của ngành công nghệ tin học máy vi tính. Steve Jobs từng nói, đừng thúc bách các đồng sự của bạn, đừng tạo ra áp lực khiến họ rời bỏ mình hoặc phải bỏ cuộc. Dù thất bại, thì đó lại chính là giá trị của thành công, không để ai phải nhìn lại, mà cứ tiếp tục bước tới, tiếp tục chinh phục những đỉnh cao hơn, cùng nhau khai thác giá trị và làm giàu cuộc sống. Trong kim tứ đồ của thầy Robert Kiyosaki thì investment đầu tư là kim chỉ nam để vươn tới tự do tài chính. Đầu tư không bao giờ là rủi ro, chỉ có rủi ro đến từ phía nhà đầu tư sai lầm. Nhà đầu tư thông minh luôn biết tìm ra giải pháp cho kế hoạch đầu tư. Họ tạo ra xu hướng, trend, cơ hội, opportunity và trên dịp những thay đổi mang tính cách mạng hóa. Họ chủ động tìm kiếm nhu cầu của xã hội và thỏa mãn nó.